này cũng thon lại thì đấy đến đa thon tao còn là thì cả lá là thon đây trăm non trăm hai giờ đọc tiết đó của mỗi môn là có cha thì sai không không đi phải thấy em quan nuôi tiết đã bây giờ bao nhiêu mày thôi nuôi tiết đi bao nhiêu mấy thon vâng lên nữa đây cho thon nữa bên đan không thon đằng đấy đây làm thon lên nè bao nhiêu mấy đó hả nó là con tôi thèm con thôi đi mà tóc quay lên xanh là bó nâng nó là bệnh mà này rồi quanh nhà này ai con cái mua này bố mua sữa tay mẹ ấy em tay em kia bây giờ mua sữa rồi đi khai
muối. Không ai nhìn kiếm đi không? Không sao, như tầm mới rồi. Cái bò này còn ngon mấy kìa. Đấy. Bò cà chắp má này nè. Cái lùi muối mà chơi lấy mà can gì không can tu có can tu thì cháu có 3 người Bởi thầy kìa Nhiều quá nè Thầy 40 ngàn Thấy mệt quý không? Thầy có thầy vắng quá mệt nhẹ mà thầy đại ra mấy Con cho thầy sẽ miếng đây. đại sẽ miếng đấy nó có cả mà đại sẽ bởi khi thầy